Good morning. Chào buổi sáng. Các bạn đang làm gì thế? Mình đang chuẩn bị làm bánh bao đây. Các bạn đã ăn bánh bao bao giờ chưa? Bây giờ thì mình sẽ nhào bột. Và trong lúc nhào bột, chúng ta hãy cùng nói chuyện với nhau nhé. Mình hy vọng những video dạy tiếng Việt của mình có thể giúp đỡ các bạn. Hiện giờ mình cũng đang học tiếng Nhật. Và mình cũng sử dụng phương pháp luyện nghe để học tiếng Nhật. Tức là mình nghe rất nhiều những video mà người Nhật nói chuyện. Sau đó thì mình cứ nghe như vậy cả ngày thôi. Và mình thấy dần dần mình có thể nghe được nhiều hơn, hiểu được nhiều hơn. Nên mình muốn sử dụng phương pháp này để giúp các bạn học tiếng Việt. Ngày hôm nay mình làm bánh bao. Bánh bao là một loại bánh rất nổi tiếng ở Trung Quốc và cả ở Việt Nam nữa. Có vẻ bột của mình hơi khô rồi. Mình sẽ cho thêm một chút nước. Đây. Mình có để một cốc nước bên cạnh. Ok. Các bạn hiện đang sống ở đâu? Có bạn nào đang sống ở Việt Nam không? Nếu các bạn ở Việt Nam, chắc chắn các bạn sẽ thấy bánh bao được bán rất nhiều trong các cửa hàng, hoặc là ở ngoài chợ, hoặc trong các siêu thị. Bởi vì đây là một món ăn quen thuộc của người Việt Nam mà. Người Việt Nam thường ăn bánh bao vào buổi sáng. Người Việt Nam có thói quen ăn sáng ở bên ngoài. Không phải là ra nhà hàng đâu, mà là ra những cửa hàng nhỏ thôi để mua đồ ăn sáng. Đồ ăn sáng ở Việt Nam rất đa dạng. Nào là bánh mì, bánh bao, phở, bún, miến, xôi. Các bạn đã ăn xôi ở Việt Nam chưa? Mình rất thích ăn xôi. Nhưng mà sang Nhật thì không có xôi. Các bạn biết xôi được làm từ gạo gì không? Xôi được làm từ gạo nếp. Các bạn đã nghe thấy gạo nếp bao giờ chưa? Gạo nếp khác với gạo tẻ. Gạo tẻ là gạo mà các bạn nấu cơm ăn hàng ngày. Còn gạo nếp thì dính hơn, nên phù hợp để làm xôi. Hiện giờ mình đang ngậm kẹo bởi vì mình bị ho. Các bạn có ngậm kẹo khi các bạn bị ho không? Quay trở lại chủ đề đồ ăn sáng nhé. Ở Việt Nam có rất nhiều món ăn mà chúng ta có thể ăn vào buổi sáng. Những đồ ăn đó được bán ở nhiều cửa hàng hoặc là ở ngoài vỉa hè. Khi các bạn đi học hoặc đi làm, đi qua những con phố, các bạn sẽ thấy rất nhiều người bán hàng rong ở vỉa hè và họ bán đồ ăn sáng. Chúng ta có thể dễ dàng dừng lại và mua đồ ăn sáng. Mỏi tay quá. Mình đổi sang bên này. Làm bánh bao thì vất vả nhất là khâu nhồi bột như thế này đây. Còn các công đoạn sau thì khá là dễ dàng.
Ngoài việc ra ngoài ăn sáng thì ở Việt Nam cũng rất nhiều người ăn sáng tại nhà. Có thể nấu mì ăn hoặc có thể ăn cơm. Mình thấy người Việt Nam hay nấu nhiều cơm vào bữa tối và sau đó buổi sáng họ có thể ăn cơm từ buổi tối hôm qua. Cơm mà còn thừa từ bữa trước thì sẽ gọi là cơm nguội. Các bạn có biết từ cơm nguội không? Ví dụ các bạn ăn cơm vào buổi trưa nhưng mà đến tối vẫn còn thừa thì phần cơm đó gọi là cơm nguội. Mặc dù có thể các bạn vẫn để nó ở trong nồi, cơm vẫn nóng, nhưng đó là từ để mô tả để chỉ loại cơm mà đã có sẵn từ bữa trước và còn thừa lại. Hoặc là buổi tối sau khi ăn cơm vẫn còn thừa, có thể các bạn sẽ cho vào tủ lạnh và đến buổi sáng chúng ta lấy cơm đó ra làm nóng lại thì phần cơm đấy cũng gọi là cơm nguội. Khi mình còn ở Việt Nam, buổi sáng mình cũng hay ăn cơm nguội lắm. Hoặc là mình sẽ ăn bánh mì, ăn bánh bao. Mình rất ít khi ăn mì gói. Mình rất ít khi ăn mì gói. Bởi vì khi mình ăn mì gói thì mình hay bị đau bụng. Các bạn ăn mì gói có bị đau bụng không? Với cả ăn mì gói dễ mọc mụn. Ở Nhật, mình thấy không có những cửa hàng bán đồ ăn sáng như ở Việt Nam. Chủ yếu người Nhật ra konbini. Konbini là những cửa hàng tiện lợi. Ở Nhật có rất nhiều cửa hàng tiện lợi. Trong cửa hàng tiện lợi thì bán bánh mì, bánh ngọt, cơm nắm hoặc là các loại mì, các đồ ăn sẵn khác. Người Nhật có thể mua đồ ăn sáng tại cửa hàng tiện lợi, hoặc họ cũng ăn cơm ở nhà, ăn cơm nguội giống người Việt Nam ý. Hồi mình mới sang Nhật, đến bây giờ là được 3 tháng thôi. Lúc đầu mới sang Nhật, mình có ăn thử bánh bao ở Nhật, nhưng mà mình không quen vị lắm. Mình quen vị bánh bao ở Việt Nam hơn. Bánh bao ở Nhật cũng rất ngon, nhưng mình không hợp lắm, hoặc có thể mình chưa tìm được loại phù hợp với mình. Lúc đó chồng mình bảo ước gì có thể ăn được bánh bao ở Việt Nam. Thì sau đó mình tìm hiểu, mình tra ở trên Google ấy cách làm bánh bao, và mình xem những video ở trên YouTube hướng dẫn cách làm bánh bao. Và mình thử đi mua nguyên liệu để làm bánh bao. Làm bánh bao cứ tưởng khó, nhưng thật ra rất đơn giản. Các bạn chỉ cần dùng bột mì, sau đó cho men nở vào, rồi nhào như mình đây. Tiếp theo các bạn làm nhân. Phần nhân bánh thì tùy khẩu vị của mỗi người thôi. Mình làm giống nhân bánh ở Việt Nam. Nhân bánh ở Việt Nam gồm có thịt băm, mộc nhĩ. Các bạn biết mộc nhĩ là gì không? Mình sẽ để hình ảnh để các bạn xem mộc nhĩ là gì nhé. Thịt băm, mộc nhĩ, miến. Các bạn có biết về miến không? Miến là
nó hình dạng giống như là mì ấy. Nhưng mà sợi miến trong vắt ấy. Mình thích ăn miến lắm. Đó, rồi có thêm trứng chim cút. Trứng chim cút là loại trứng nhỏ như thế này này, không phải là trứng gà đâu. Hết rồi. Có thể cho thêm nấm, nhưng mà mình thì không cho nấm, bởi vì ở bên Nhật mình thấy mua nấm hơi đắt. Rồi sau đó chỉ cần nặn bánh thành hình tròn, rồi đem đi hấp. Vậy là xong. Bánh bao làm rất đơn giản. Ok, mỏi tay quá. Nếu chồng mình ở nhà thì anh ấy sẽ giúp mình nặn bánh. Nhưng bây giờ chồng mình đang đi làm. Tối nay hai vợ chồng mình sẽ đi chơi. Một chuyến đi chơi xa đấy. Nên mình chuẩn bị bánh bao để mang đi chơi, ăn dọc đường. Tối nay hai vợ chồng mình sẽ đi lên Tokyo. Vì ngày mai chồng mình có kỳ thi ở trên Tokyo. Tokyo là thành phố lớn ở Nhật Bản. Còn mình hiện giờ đang ở Niigata, là một tỉnh cũng cách xa, rất xa Tokyo. Nên đi lại thì sẽ mất nhiều thời gian. Mình thuận tay phải. Thuận tay phải nghĩa là sử dụng tay phải quen hơn, nhiều hơn, thuần thục hơn. Cho nên khi nhào bột bằng tay trái, mình cảm thấy không quen lắm. Tối nay, sau khi chồng mình đi làm về, thì hai bọn mình sẽ ra tàu và cùng nhau đi lên Tokyo. Ngày mai sau khi chồng mình thi xong thì chúng mình sẽ đi chơi với nhau. Các bạn có thích đi chơi không? Các bạn có hay đi chơi xa không? Mình rất thích đi chơi. Nhưng khi ở Việt Nam thì mình ít đi chơi lắm. Hầu như mình chỉ ở trong nhà thôi. Vì công việc của mình cũng là làm tại nhà. Mình không làm ở công ty, mà mình bán hàng ở nhà. Cho nên hầu như cả ngày mình chỉ ở nhà thôi. Có mỗi cuối tuần thì mình đi nhà thờ, gặp bạn bè ở nhà thờ. Còn các ngày trong tuần hầu như mình đều ở nhà. Một số hôm thì mình đi chơi với bạn của mình vào buổi tối, nhưng mà cũng ít lắm. Sang Nhật thì chồng mình hay đưa mình đi chơi, nhưng mà cũng vào cuối tuần thôi. Vì ngày thường anh ấy phải đi làm. Ở Nhật có rất nhiều chỗ để tham quan. Mình thấy thiên nhiên, cảnh vật ở đây rất đẹp. Cứ đi ra ngoài đường là mình thấy đẹp rồi. Mình thích ở đây lắm. Tuy nơi mình sống là vùng nông thôn, rất yên bình. Mọi người có thể thấy tẻ nhạt. Rồi sang trung tâm, không nhiều hoạt động thú vị, không nhiều hàng quán. Nhưng với mình, đây là một nơi
khiến mình cảm thấy rất là vui. Bởi vì trước đây khi ở Việt Nam, mình sống ở thủ đô Hà Nội, là một thành phố lớn, rất tấp nập, đông đúc. Ở Hà Nội, mình thấy ồn ào, náo nhiệt. Nên đôi khi trong lòng của mình ý, muốn sống ở đâu đó yên tĩnh. Thế là bây giờ thì mình đang ở đây. Mình cảm ơn Chúa rất là nhiều, bởi vì Chúa cho mình sống ở đây. Các bạn thì sao? Hiện giờ các bạn đang sống ở đâu? Các bạn có thích cuộc sống ở nơi các bạn đang sống không? Các bạn đang ở thành phố hay là ở vùng nông thôn? Tuy nhiên, sang Nhật thì mình phải học tiếng Nhật. Mình cảm thấy hiện tại tiếng Nhật của mình rất kém. Khi nghe các video trên YouTube, mình chọn video ở trình độ thấp, tức là những video dành cho người mới học tiếng Nhật. Ban đầu mình cũng không nghe được, mình nghe mà không hiểu ý. Nhưng sau một thời gian, tầm khoảng 2 tuần, 3 tuần, thì mình bắt đầu nghe rõ hơn và mình hiểu được nội dung. Tuy nhiên, ở trong cuộc sống thì người Nhật nói chuyện nhanh hơn rất nhiều. Với lại, mình xem những video đó là những video cho người mới học, nên họ nói chậm, giống như mình đang nói chậm để các bạn có thể nghe và hiểu. Nếu mình nói mà các bạn vẫn chưa nghe được rõ thì các bạn bình luận cho mình biết nhé. Mình đang cố gắng nói chậm so với tốc độ bình thường của người Việt Nam. Bình thường người Việt Nam nói nhanh hơn như thế này. Nên các bạn hãy chọn những video theo trình độ mà các bạn đang học nhé. Mình sẽ cố gắng để làm thật nhiều video nói chuyện với các bạn, giúp các bạn luyện nghe. Quay trở lại việc học tiếng Nhật của mình. Trong cuộc sống, khi đi ra ngoài đường, hầu như mình không hiểu người Nhật nói gì. Trừ khi họ nói chậm lại thì mình mới hiểu, hoặc là một vài câu cơ bản lặp đi lặp lại. Ví dụ khi đi vào siêu thị thì nhân viên sẽ hỏi bạn có cần túi không? Mình nghe nhiều rồi mình cũng hiểu. Hoặc chưa cần họ hỏi thì mình cũng hiểu là họ định hỏi gì rồi. Bởi vì đây là một hoạt động lặp đi lặp lại, thế nên rất dễ đoán. Nhưng trong các trường hợp khác thì mình lại không hiểu là người Nhật đang nói gì. Nên mình cũng cảm thấy buồn, bởi vì trình độ tiếng Nhật của mình kém. Và hiện tại thì mình cũng chưa tìm ra được cách nào để học tiếng Nhật tốt hơn. Nên nếu bây giờ các bạn đang học tiếng Việt và cảm thấy tiếng Việt khó, cảm thấy không nghe được, không hiểu được người Việt Nam nói gì, thì mình rất đồng cảm với các bạn, vì mình cũng đang trải qua những việc như vậy. Nhưng mà đừng lo, mình đã tìm hiểu rồi. Cách học bằng việc nghe người bản xứ nói chuyện như thế này rất hiệu quả. Giống như là một em bé khi còn nhỏ thì chúng đâu có học ngữ pháp, đâu có học từ vựng đâu, chúng chỉ nghe thôi. Thế nên chúng ta bắt chước trẻ em học
chúng ta nghe nhiều rồi chắc chắn sẽ hiểu và phát âm cũng sẽ tốt hơn. Ngày xưa mình học tiếng Anh ý, ban đầu mình học ở trường, các cô dạy ngữ pháp, dạy từ vựng, rồi cũng có luyện nghe, nhưng mà ít lắm, hầu hết chỉ học ngữ pháp và từ mới để làm bài kiểm tra thôi. Nên mình có thể làm được bài kiểm tra với điểm số tốt. Tuy nhiên, khi mình gặp người nước ngoài nói tiếng Anh, mình cũng không hiểu. Và rồi sau đó, mình bắt đầu nghe những video mà người nước ngoài nói tiếng Anh. Bắt đầu mình không hiểu, nhưng dần dần mình hiểu. Và các bạn biết không, cái cảm giác ấy, cái cảm giác lúc mà mình nghe và hiểu người nước ngoài nói tiếng Anh, người Mỹ, người Anh nói tiếng Anh ở trên YouTube ấy, và mình hiểu thì mình rất vui. Mình rất vui luôn. Mặc dù là mình chỉ hiểu một chút thôi, mình cũng rất vui. Và đó là động lực rất lớn cho mình để cứ tiếp tục nghe như vậy. Nhưng ban đầu mình nghe, mình hiểu, nhưng mà mình lại chưa thể nói tiếng Anh được. Thế rồi sau đó mình có gặp một số người nước ngoài và mình bắt đầu thử nói chuyện bằng tiếng Anh. Mặc dù mình chỉ nói được những câu ngắn thôi, nhưng khi mình nói và họ hiểu mình nói gì thì mình lại càng vui. Rồi họ cũng khích lệ mình, khen mình rằng mình nói tiếng Anh rất tốt. Thế là mình quyết tâm rằng mình sẽ nói nhiều hơn, mình sẽ nói tiếng Anh nhiều hơn. Rồi khi ở nhà thì mình cũng nói tiếng Anh. Khi mình ở một mình ý, bởi vì bố mẹ của mình không biết nói tiếng Anh, cho nên mình không thể nói tiếng Anh với bố mẹ được. Nên mình tự nói tiếng Anh với chính bản thân mình khi mình ở nhà một mình. Và đến bây giờ thì mình cũng đã có thể nói được tiếng Anh. Tuy là mình chưa giỏi lắm, nhưng mà cũng vẫn có thể giao tiếp hàng ngày được. Và đó là điều khiến cho mình cảm thấy tiếng Nhật tuy là khó, nhưng mà chắc chắn nếu kiên trì thì mình cũng sẽ học được thôi. Mình đang cầu nguyện với Chúa một điều. Các bạn có muốn biết là điều gì không? Nếu các bạn có thể thì hy vọng các bạn cũng sẽ cầu nguyện cho mình nữa. Mình đang cầu nguyện với Chúa, xin Chúa cho mình có những người bạn là người Nhật để mình có thể nói chuyện bằng tiếng Nhật. Một phần mình muốn học tiếng Nhật, nhưng phần nhiều mình muốn có những người bạn mới. Và mình rất là mong có thể gặp những người bạn là người Nhật. Bây giờ mình ở nhà cũng ít đi ra ngoài đường, mình cũng không biết làm quen với người Nhật như thế nào nữa. Nếu các bạn có cách nào thì hãy chia sẻ cho mình với nhé. Bột của mình sắp được rồi. Mình chỉ cần nhào thêm một chút nữa là được. Sau khi bột của mình đã nhào xong thì mình còn phải ủ nữa cơ. Ủ bột mất khoảng 1 tiếng 30 phút, hay còn gọi là tiếng rưỡi. Các bạn đã biết cách nói về thời gian trong tiếng Việt chưa? Nếu các bạn chưa biết, hoặc là các bạn vẫn cảm thấy khó nhớ, thì hãy bình luận phía dưới cho mình biết. Và mình sẽ có thể làm video để hướng dẫn các bạn nhé. Mỏi tay quá. Mình hy vọng là tiếng sột soạt là tiếng như thế này này, là tiếng mà bao tay ni lông chạm vào bột tạo ra. Thì mình mong cái tiếng sột soạt này
không khiến cho các bạn cảm thấy khó chịu hoặc là khó nghe. Hiện giờ mình vẫn chưa có mic để cài vào áo nên có thể video của mình sẽ hơi bị ồn. Mình hy vọng các bạn sẽ thông cảm cho mình nhé. Ai à, học một ngôn ngữ mới rất là khó nhưng mà cũng thú vị phải không? Mình thấy khi học ngôn ngữ thì chúng ta có thể biết thêm về văn hóa, con người, ẩm thực, rồi cách suy nghĩ của một đất nước mới. Khi học tiếng Nhật, mình cũng biết thêm nhiều về người Nhật. Còn các bạn thì sao? Khi học tiếng Việt, các bạn hiểu hơn về người Việt như thế nào? Các bạn thấy người Việt ra sao? Đương nhiên trong cuộc sống sẽ có người này, người kia, sẽ có người tốt, người xấu, đúng không nào? Nhưng mà mình nghĩ rằng khi học một ngôn ngữ thì chúng ta có thể hiểu được một phần chung về cách suy nghĩ, về lối sống, về con người của đất nước đó. Đương nhiên, chúng ta không thể đánh đồng tất cả mọi người được. Các bạn có hiểu từ đánh đồng không? Đánh đồng có nghĩa là coi tất cả giống như nhau, không phân biệt từng cá nhân. Ví dụ là trong một lớp học thì cô giáo thấy điểm số của học sinh kém, đa phần là như vậy. Nhưng mà cô giáo không thể nói rằng lớp học này chỉ toàn các bạn học kém được, bởi vì cũng có thể trong lớp học có những bạn học giỏi hơn, điểm số cao hơn, nhưng mà phần nhiều là những người bị điểm số thấp. Thế nên không thể đánh đồng tất cả như nhau được. Ok, vậy là bây giờ mình đã nhào bột xong rồi đây. Các bạn muốn xem thành quả của mình không? Khi mà chúng ta nhào bột thành công thì lúc đó bột không còn dính vào cái bát này nữa. Bây giờ mình sẽ để bột ở đây. Sau đó mình lấy khăn đậy vào và ủ trong khoảng 1 tiếng. Mình đeo găng tay nên tay của mình không có bị bẩn. Các bạn thì sao? Các bạn có thích nấu ăn không? Trước đây thực ra là mình có thích nấu ăn, nhưng mà mình nấu ăn không ngon khi mình ở Việt Nam ấy. Với lại lúc đó mình còn sống với bố mẹ, và chủ yếu trong gia đình thì mẹ mình là người nấu cơm. Hầu như bữa nào mẹ mình cũng nấu cơm, và mẹ mình nấu rất là ngon. Thế nhưng mà khi sang Nhật thì mình phải tự nấu cơm. Chồng của mình khích lệ mình rất nhiều rằng là nấu cơm cũng không có gì khó khăn cả, chỉ đơn giản là kết hợp các nguyên liệu và các loại gia vị cho phù hợp với nhau thôi. Thế nên khi mình nấu, mình cảm thấy thoải mái và không bị áp lực. Khi mình sang Nhật, mình phát hiện ra một điều, đấy chính là mình rất thích nấu ăn. Và mỗi một ngày khi mình nấu ăn vào buổi chiều ấy, mình cảm thấy rất vui. Sau đó thì mình sẽ chờ chồng mình trở về và hồi hộp, háo hức, không biết chồng mình ăn món đó và có thấy ngon không. Rất là hạnh phúc. Chồng mình khen ngợi mình rất nhiều, và tự bản thân mình cũng thấy mình nấu ăn ngon.
ít nhất là hai vợ chồng mình đều cảm thấy ngon miệng. Có một điều nữa, đấy chính là khi mình nấu, mình luôn cầu nguyện với Chúa. Xin Chúa giúp con có thể nấu ăn thật ngon cho chồng của con. Mình hay cầu nguyện như vậy lắm. Trước khi nấu ăn hoặc là trong khi nấu ăn, mình đều cầu nguyện như thế. Rồi đến khi chồng mình trở về, chúng mình ngồi trên bàn và chuẩn bị ăn, thì mình cũng sẽ cầu nguyện xin Chúa cho chúng con được ăn ngon. Nhiều khi chồng mình cười và hỏi mình là tại sao lại cầu nguyện xin Chúa cho mình được ăn ngon, thì mình trả lời là tại vì cái vị giác, cái cảm giác của mình ý, đôi khi nó cũng không được chuẩn và có thể bị ảnh hưởng bởi nhiều yếu tố, hoặc là do cảm xúc này, hoặc là do tự dưng hôm đấy mình mệt mỏi trong người ấy. Nên là có nhiều khi chúng ta ăn đồ ăn ngon nhưng mà chúng ta không có cảm nhận được vị ngon của món ăn. Nên mình cầu xin Chúa giúp đỡ để hai vợ chồng mình có thể cảm nhận được vị ngon của món ăn. Và được ăn ngon là do Đức Chúa Trời ban cho chúng ta thôi. Đối với mình luôn tin rằng Chúa ban cho mình tất cả mọi điều, và không có một điều gì là do chính bản thân mình cả, mà tất cả đều do Đức Chúa Trời ban cho mình. Nên mình cầu nguyện xin Chúa cho mình có thể được ăn ngon, cảm nhận được vị ngon của món ăn. Và mình tin chắc là Chúa đã đáp lời cầu nguyện của mình. Nên là khi mình ăn, mình cảm thấy rất là ngon. Và nhiều khi mình cũng thấy bất ngờ với bản thân của mình, vì mình có thể nấu những món phức tạp và những món mà trước đây khi ở Việt Nam ấy, mình nghĩ là không bao giờ mình nấu bởi vì nó khó quá. Nhưng mà sang đây thì mình muốn thử làm nhiều hơn, nên mình thấy rất là vui. Bánh bao cũng là một trong số những món mà mình nghĩ là mình không thể làm được, nhưng mà Chúa đã giúp mình để mình có thể làm được món ăn này. Ok, bây giờ thì mình sẽ phải đi ủ bột đây. Mình nghĩ video này có thể giúp các bạn học được nhiều tiếng Việt. Các bạn hãy nghe những video như thế này hàng ngày nhé. Mình hy vọng các bạn sẽ cảm thấy yêu thích tiếng Việt nhiều hơn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn nha. Nếu các bạn có bất cứ một câu hỏi nào, hay là các bạn muốn học thêm về chủ đề nào, thì hãy bình luận phía dưới cho mình biết nhé. Và nếu các bạn muốn học riêng với mình, học tiếng Việt riêng với mình ý, thì các bạn có thể liên hệ với mình qua phần email mà mình để ở phía dưới. Mình hy vọng có thể giúp đỡ các bạn học tiếng Việt và yêu thích tiếng Việt nhiều hơn. Bye bye! Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau nha!